Các bạn thân mến, sau khi thông tin Mỹ và Việt Nam nâng cấp mối quan hệ đối tác chiến lược toàn diện thành công, mọi nhất cử nhất động của hai nước Việt-Mỹ được cả thế giới dõi theo, trong đó Nga là một trong những người thể hiện sự quan tâm nhiều nhất, khi nước này cũng là một trong những đối tác chiến lược toàn diện với Việt Nam và hiện đang có mối thâm thù đại hận với Hoa Kỳ đây. Để rồi sau một thời gian dài án binh bất động ngồi yên quan sát, vừa qua trang tin Sputnik của Nga phiên bản tiếng Việt đã tự tin cho đăng tải một bài viết khẳng định rằng Mỹ đã thất bại trên con đường lôi kéo Việt Nam chống lại mình. Vậy, chi tiết hơn nội dung bài viết này đã đề cập đến vấn đề gì? Lý do gì mà trang tin Nga lại tự tin khẳng định như vậy? Chúng ta sẽ cùng nhau đi tìm hiểu trong video clip ngày hôm nay sau khi đã nhấn nút like, share, subscribe và ấn vào chuông thông báo để ủng hộ cho kênh nhé. Các bạn thân mến, vào ngày 19 tháng 10 vừa qua, trang tin Sputnik phiên bản tiếng Việt của Nga đã cho đăng tải một bài viết có tiêu đề Hoa Kỳ đã không thành công trong việc lôi kéo Việt Nam về phía mình chống lại Nga để nói về mối quan hệ tay ba Việt-Mỹ-Nga hiện nay. Mở đầu bài viết này, tác giả bài đăng đã nhanh chóng khẳng định rằng nội dung cuộc gặp gỡ giữa Tổng thống Vladimir Putin và Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng tại Bắc Kinh thể hiện rằng Hoa Kỳ đã không thành công trong việc lôi kéo Việt Nam đứng về phía mình để chống Nga. Cụ thể hơn, cuộc gặp gỡ này đã được trang tin Sputnik chia sẻ chi tiết như sau. Hôm thứ Tư ngày 17 tháng 10, ngay ngày đầu tiên sau khi tới Trung Quốc để tham gia diễn đàn quốc tế lần thứ 3, một vành đai, một con đường, Tổng thống Liên bang Nga Vladimir Putin đã có một cuộc hội đàm với Chủ tịch nước Việt Nam Võ Văn Thưởng tại Bắc Kinh. Trong cuộc gặp ấy, Tổng thống Vladimir Putin nhấn mạnh rằng mối quan hệ Nga-Việt đang phát triển theo hướng hữu nghị truyền thống hết sức tốt đẹp. Để rồi sau đó ông đã trân trọng gửi lời mời cho người đồng cấp đến thăm nước mình trong thời gian tới đây. Tiếp lời Tổng thống Nga, Chủ tịch nước Việt Nam Võ Văn Thưởng cũng khẳng định rằng Việt Nam luôn ghi nhớ sự ủng hộ và giúp đỡ mà nhân dân Liên Xô cũ cũng như Liên bang Nga hiện nay đã dành cho mình trong công cuộc xây dựng, bảo vệ và phát triển đất nước suốt thời gian qua. Song song đó, ông Võ Văn Thưởng còn nhấn mạnh rằng trong việc thực hiện đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ, đa phương hóa, đa dạng hóa, Việt Nam luôn coi Liên bang Nga là một trong những đối tác quan trọng hàng đầu. Việt Nam mong muốn cùng Liên bang Nga phát triển quan hệ đối tác chiến lược toàn diện trên mọi lĩnh vực vì lợi ích và vì sự thịnh vượng của đôi bên. Vậy nên ông rất mong muốn được đón tiếp Tổng thống Putin đến thăm Việt Nam trong thời gian không xa. Theo tiến sĩ quan hệ quốc tế Hoàng Giang, thì lời khẳng định của Chủ tịch nước Việt Nam chứng tỏ rằng cho dù có nâng cấp quan hệ với Hoa Kỳ lên đối tác chiến lược toàn diện, thì Việt Nam vẫn không nghiêng về Mỹ như một số chuyên gia từng đánh giá trước đó. Thay vào đó, Việt Nam vẫn xem Nga là một trong những đối tác hàng đầu, luôn luôn được ưu tiên. Còn theo nhà bình luận Lê Minh phát biểu với Sputnik thì Chủ tịch nước Việt Nam mời Tổng thống Vladimir Putin thăm nước mình chính là cách để thể hiện rõ tầm quan trọng của Nga đối với Việt Nam hiện nay và cũng là biểu hiện rõ ràng của chính sách ngoại giao nhất quán của Việt Nam. Tất nhiên, chuyện Việt Nam sẽ thành công hay không trong việc hài hòa lợi ích của mình với mối quan hệ của cả ba cường quốc lớn vẫn là một câu chuyện khác cần có thêm thời gian để kiểm chứng về sau. Như vậy có thể thấy là Hoa Kỳ đã không thành công trong việc lôi kéo Việt Nam về phía mình để chống Nga. Quả thật những gì mà trang Sputnik vừa đưa tin cũng chính là những sự kiện quan trọng vừa được diễn ra trong tháng 10 mới đây. Trong đó thì cuộc gặp gỡ của Tổng thống Nga Putin và Chủ tịch nước Việt Nam trước thềm diễn đàn quốc tế lần thứ 3, một vành đai, một con đường, chính là một trong những sự kiện gây chú ý hơn cả. Bởi vì dù nhận được lời mời của Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình đến tham dự diễn đàn tại Bắc Kinh, nhưng Tổng thống Nga Putin lại ưu tiên gặp gỡ Chủ tịch nước Việt Nam Võ Văn Thưởng trước. Nó cho thấy được sự trân trọng rất lớn của nước này dành cho Việt Nam, một người bạn thân thiết lâu năm. Ở chiều ngược lại, Việt Nam cũng thể hiện một thái độ trọng thị, rất đỗi khi lãnh đạo cấp cao của đất nước hình chữ S đã tay bắt mặt mừng và liên tục bày tỏ sự biết ơn chân thành của mình với những gì mà bạn Nga đã giúp đỡ suốt nhiều thập kỷ qua. Qua đó khẳng định chắc nịch về sự gắn kết keo sơn của mối quan hệ Việt-Nga. Để rồi sau đó, đại diện hai quốc gia đã đưa ra những lời hứa hẹn hấp dẫn về những hợp tác trong tương lai. Chúng chính là chất keo kết dính giúp cho mối quan hệ song phương giữa hai nước Việt-Nga ngày càng trở nên gắn bó và sâu sắc hơn như những gì mà trang Sputnik đã đưa tin. Đây quả thật là những bằng chứng hết sức hùng hồn, cho thấy những gì mà kênh truyền thông của Nga khẳng định ở đầu bài viết là không hề sai. Rõ là Việt Nam vẫn đang rất coi trọng Nga và vẫn giữ cho mình được vị thế trung lập giữa hai cường quốc Mỹ-Nga. Một mặt Việt Nam tích cực nâng cấp mối quan hệ với Mỹ lên hàng đối tác chiến lược toàn diện. Một mặt, Việt Nam cũng không bỏ rơi một đối tác lâu năm của mình chính là bạn Nga đây.
Chẳng hạn như trong những lần Liên Hợp Quốc hội họp và tổ chức bỏ phiếu về việc lên án cuộc chiến của Nga tại Ukraine, Việt Nam đã bỏ phiếu trắng hoặc là bỏ phiếu trống để bảo vệ bạn bè của mình. Ngoài ra thì Việt Nam còn tích cực giao thương với người anh em thân thiết, bất chấp các lệnh cấm vận, trừng phạt của Mỹ và phương Tây giáng thẳng vào đầu Nga. Như chúng ta cũng cần biết rằng, Việt Nam làm như thế không phải chỉ để muốn giữ gìn mối quan hệ truyền thống tốt đẹp giữa mình với Nga, mà còn là vì Việt Nam muốn thể hiện sự kiên định trong lập trường chính trị của bản thân. Cụ thể hơn, từ trước đến nay Việt Nam luôn theo đuổi chính sách ngoại giao cây tre mềm dẻo, khôn khéo, kết hợp với đó là chính sách quốc phòng 4-0. Việt Nam không tham gia liên minh quân sự, không liên kết nước này để chống lại nước khác, không sử dụng vũ lực, không đe dọa sử dụng vũ lực trong quan hệ quốc tế, không cho nước ngoài đặt căn cứ quân sự hoặc sử dụng lãnh thổ để chống lại kẻ thù riêng. Theo đó, Việt Nam luôn hướng đến mục tiêu làm bạn với tất cả các quốc gia trên thế giới để xây dựng mối quan hệ song phương, đa chiều, đôi bên cùng có lợi. Việt Nam không muốn chọn phe và cũng không muốn đứng về phía nào trong cuộc chiến không hồi kết giữa các cường quốc với nhau như Nga, Mỹ hay Mỹ-Trung. Nhờ vậy mà suốt thời gian qua, Việt Nam đã có được những thành tựu đáng kể trên con đường ngoại giao của mình. Chẳng hạn như chuyện Việt Nam cùng lúc trở thành bạn bè thân thiết với cả ba ông lớn đang đối đầu nhau gay gắt trên chính trường thế giới, Mỹ, Nga, Trung. Việt Nam đồng thời còn đang trở thành tâm điểm chú ý của các cường quốc khác và trở thành mục tiêu nâng cấp mối quan hệ tiếp theo của Nhật Bản lẫn Australia. Chính điều này đã giúp cho Việt Nam nhận được rất nhiều đãi ngộ từ các quốc gia lớn nhỏ trên thế giới. Nó bao gồm cả những khoản viện trợ có giá trị khủng, những khoản đầu tư lớn với số tiền lên đến hàng tỷ đô la. Trong đó, Mỹ hứa hẹn rằng sẽ biến Việt Nam trở thành một xưởng sản xuất chip bán dẫn lớn nhất thế giới, còn Nga lại mời chào Việt Nam bằng những bản hợp đồng, hợp tác, năng lượng và khai thác dầu khí vô cùng tiềm năng trên Biển Đông. Riêng Trung Quốc, nước này cũng tích cực đẩy mạnh mối quan hệ kinh tế thương mại với Việt Nam, giúp cho kim ngạch xuất khẩu hai chiều giữa hai nước tăng cao. Nhờ vậy mà, suốt những năm qua, kim ngạch thương mại Việt-Trung luôn nằm top đầu bảng thống kê của Bộ Công Thương Việt Nam. Do đó, đứng trước một Việt Nam khôn khéo như thế, bạn Nga hoàn toàn có đủ cơ sở để tự tin trước Hoa Kỳ và thậm chí trước cả Trung Quốc hay bất kỳ cường quốc hùng mạnh nào khác. Hơn nữa, Việt Nam cũng có thừa uy tín để nước Nga đặt trọn niềm tin rằng mình không bao giờ bị phản bội bởi một quốc gia trung hiếu, nghĩa tình, luôn khắc cốt ghi tâm những người đã từng giúp đỡ mình, giống như những gì mà Chủ tịch nước Việt Nam đã phát biểu trong cuộc gặp gỡ vừa qua. Hy vọng rằng trong tương lai tới đây, mối quan hệ Việt-Nga sẽ càng trở nên tốt đẹp hơn nữa, cùng với chuyến viếng thăm cấp cao của Tổng thống Putin đến Việt Nam và của Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng đến Nga. Chuyến thăm của ông Biden đến Việt Nam đã kết thúc trong tháng trước, nhưng đây chính là tiền đề để Việt Nam bứt phá trong lúc kinh tế thế giới đang khó khăn. Trang tin điện tử nasa.com, một trong những trang tin điện tử phiên bản Anh ngữ uy tín hàng đầu của Nhật, đã cho đăng tải một bài viết rất đáng chú ý liên quan đến Việt Nam với tiêu đề Chuyến thăm Việt Nam của Biden tạo ra một sóng đầu tư mới. Nguồn tin cho hay các doanh nghiệp công nghệ cao của Hoa Kỳ như là Microsoft, Google, SpaceX hay là Boeing đều đã đạt được những thỏa thuận và đang lên kế hoạch chuyển sang Việt Nam với những khoản đầu tư trị giá hàng chục tỷ đô la Mỹ, được cho là sẽ mở ra làn sóng bùng nổ đầu tư thứ tư tại Việt Nam. Đặc biệt khác với đầu tư biến Việt Nam thành nhân công giá rẻ như Trung Quốc đã làm trong hàng chục năm trước, làn sóng đầu tư này sẽ gần như hoàn toàn nhắm vào các ngành công nghệ cao như sản xuất và thiết kế chip, thiết bị bán dẫn, sản xuất xe điện, tinh luyện đất hiếm. Nó được cho là sẽ giúp Việt Nam nhanh chóng chuyển dịch cơ cấu công nghiệp từ những ngành công nghiệp cấp thấp và công nghiệp trung cấp thành công nghiệp công nghệ cao, tiến nhanh hơn trên quá trình công nghiệp hóa hiện đại hóa đất nước và nhanh chóng trở thành một cường quốc công nghiệp hiện đại. Cụ thể, trang tin này viết, doanh nghiệp Mỹ có thể đổ xô tới nước này trong đợt bùng nổ đầu tư lần thứ tư và Hà Nội có thể đang đón nhận một sóng bùng nổ đầu tư nước ngoài mới. Việt Nam dường như đang chứng kiến sóng vốn đầu tư nước ngoài một cách ồ ạt chưa từng có, đặc biệt là từ doanh nghiệp Hoa Kỳ, khi các doanh nghiệp Hoa Kỳ vẫn có sự hiện diện tương đối nhỏ hơn tại Việt Nam với các đối thủ khác từ các quốc gia láng giềng. Chuyến thăm Việt Nam của Tổng thống Biden vào tháng trước nhằm tăng cường quan hệ ngoại giao song phương từ các đối tác toàn diện lên đối tác chiến lược toàn diện. Việc này đã mở ra một kỷ nguyên mới về mở rộng liên kết kinh tế giữa hai nước và sự bùng nổ đầu tư nước ngoài lần thứ tư. Trong chuyến thăm trụ sở của gã khổng lồ sản xuất chip NVIDIA tại San Francisco vào ngày 19 tháng 9, Thủ tướng Việt Nam Phạm Minh Chính đã kêu gọi giám đốc điều hành của NVIDIA thành lập cơ sở sản xuất tại Việt Nam và tận dụng nó làm trung tâm sản xuất tại Đông Nam Á.
Nvidia là nhà sản xuất chip hàng đầu thế giới về mảng cung cấp năng lượng cho hệ thống trí tuệ nhân tạo, dường như cũng rất hưởng ứng đề xuất tâm huyết của ông Chính. Thủ tướng cũng đã gặp gỡ những nhân vật nổi bật khác trong lĩnh vực công nghệ cao của Mỹ, bao gồm người sáng lập Microsoft, Bill Gates và các giám đốc điều hành cấp cao của Meta, trước đây là Facebook, cũng như một cuộc trao đổi với Elon Musk, chủ của SpaceX và nhà sản xuất xe điện khổng lồ Tesla. Những chuyến thăm và gặp gỡ này nằm trong lịch trình bận rộn của ông Chính trước khi tham dự Đại hội đồng Liên Hợp Quốc. Việc này cho thấy sự quan tâm sâu sắc của Việt Nam trong việc thúc đẩy quan hệ với những gã khổng lồ công nghệ của Hoa Kỳ. Việt Nam đang mở nên hy vọng tiếp nhận những khoản đầu tư công nghệ cao của Hoa Kỳ để hướng tới nâng cấp ngành công nghiệp của đất nước. Trong chuyến thăm Việt Nam, ông Biden đã hội đàm với Tổng Bí thư Đảng Cộng sản Việt Nam Nguyễn Phú Trọng và nhất trí nâng cấp quan hệ song phương đến mức cao nhất, đối tác chiến lược toàn diện. Việc nâng cấp mối quan hệ ngoại giao với một chính phủ nước ngoài lên 2 cấp liên tiếp được cho là một bước đi đột phá, nhưng cũng là một động thái bất thường của Washington. Các cuộc đàm phán cấp cao giữa hai nhà lãnh đạo đã đi kèm với một số thương vụ kinh doanh lớn, chẳng hạn Vietnam Airlines, hãng hàng không quốc gia Việt Nam đã ký thỏa thuận ban đầu mua 50 máy bay phản lực Boeing 737 MAX trong một thương vụ trị giá hơn 10 tỷ đô la Mỹ. Công ty công nghệ hàng đầu Việt Nam FPT Shop đã công bố hợp tác chiến lược với một công ty AI của Mỹ chuyên thiết kế chip và các sản phẩm bán dẫn hàng đầu của Hoa Kỳ. Công ty đã ký biên bản ghi nhớ với một tổ chức chính phủ của Việt Nam về việc hợp tác giúp ngành bán dẫn của Việt Nam nâng cao năng lực thiết kế chip và năng lực chế tạo R&D. Trong lịch sử, Việt Nam đã chứng kiến 3 lần bùng nổ đáng kể về đầu tư trực tiếp từ nước ngoài. Lần đầu tiên xảy ra khi Honda Motor bắt đầu sản xuất xe hai bánh trong nước năm 1997. Là làn sóng thứ hai kéo dài từ đầu năm 2000 cho đến thời điểm ngân hàng đầu tư Lehman Brothers của Mỹ sụp đổ vào năm 2008, gây ra cuộc khủng hoảng tài chính toàn cầu đáng chú ý nhất. Trong đợt bùng nổ đầu tư này, gã khổng lồ Samsung Electronics của Hàn Quốc đã rót hàng tỷ đô la Mỹ vào Việt Nam. Nó đã đưa vào hoạt động cơ sở sản xuất điện thoại di động đầu tiên tại Việt Nam, tại tỉnh Bắc Ninh vào năm 2009, và từ đó đã biến Việt Nam trở thành một trong những trung tâm sản xuất điện thoại thông minh lớn nhất thế giới. Và Samsung đã cho thấy đây là một nước đi đúng đắn và hiệu quả hàng đầu. Cuộc đầu tư thứ ba vào Việt Nam được cho là đã diễn ra mạnh mẽ vào giữa năm 2010 với sức mua ngày càng tăng. Việt Nam đã trở thành mục tiêu sinh lời của các doanh nghiệp tiêu dùng nước ngoài. Ví dụ, gã khổng lồ mua sắm Nhật Bản, Yongmon đã đầu tư vào trung tâm mua sắm khắp Việt Nam. Giờ đây, chuyến thăm của Biden được giới phân tích kinh tế nhận định sẽ kích hoạt làn sóng đầu tư thứ tư vào Việt Nam, tập trung vào các khoản đầu tư và công nghệ cao của các doanh nghiệp Mỹ. Nó được cho là có thể lên tới hàng chục tỷ đô la Mỹ vào công ty sản xuất chip bán dẫn, khai thác tinh luyện đất hiếm, chế tạo máy gia công chính xác cao, xe điện và cả những công ty thiết kế. Trong khi chính phủ Hoa Kỳ thừa nhận thực tế rằng Việt Nam không nhất thiết sẽ tuân thủ các nguyên tắc cốt lõi mà Hoa Kỳ đề cao như dân chủ và tôn trọng nhân quyền, do Việt Nam theo chế độ độc đảng, thì Washington chọn Việt Nam là một quốc gia thân thiện và rất quan trọng khi Việt Nam nằm trong phạm vi ảnh hưởng của Trung Quốc. Động thái ngoại giao của Biden đang được các doanh nghiệp Mỹ hiểu là bật đèn xanh cho các doanh nghiệp đầu tư vào Việt Nam. Điều này có nghĩa là những doanh nghiệp đầu tư vào Việt Nam sẽ không chịu những rào cản luật pháp từ Hoa Kỳ, sẽ không vướng vào những lệnh cấm vận trừng phạt và được bảo đảm về mặt pháp luật ở cả hai nước, được ưu đãi thuế và thậm chí là được hỗ trợ tài chính từ Mỹ. Nhưng tất nhiên, nó cũng hoàn toàn xóa bỏ những quan ngại trước đây về việc các doanh nghiệp Hoa Kỳ đầu tư vào Việt Nam có thể đối mặt với những rủi ro chính trị khi Việt Nam và Hoa Kỳ vẫn chưa nâng cấp quan hệ trong lịch sử. Đầu tư kinh doanh của Mỹ vào Việt Nam rất khiêm tốn so với các cường quốc kinh tế châu Á khác như Singapore, Nhật Bản hay Hàn Quốc. Tính đến cuối năm 2022, đầu tư của Hoa Kỳ vào Việt Nam mới đạt 11,4 tỷ đô la Mỹ, đứng thứ 11, kém xa so với các quốc gia khác như Hàn Quốc 80,9 tỷ đô la Mỹ, Singapore 70,8 tỷ đô la Mỹ, Nhật Bản 68,8 tỷ đô la Mỹ. Tuy nhiên, phần lớn các khoản đầu tư trước đây đều tập trung vào những ngành công nghiệp cấp thấp hoặc là cấp trung, sử dụng nhiều lao động như sản xuất hàng điện máy, gia dụng, may mặc. Việt Nam đang hướng tới mục tiêu trở thành một quốc gia tiên tiến và mong muốn chuyển hướng từ ngành công nghiệp sử dụng lao động truyền thống sang ngành công nghệ cao có giá trị gia tăng cao hơn. Hợp tác với công ty Hoa Kỳ, đặc biệt là những công ty đang thống trị trong lĩnh vực bán dẫn và AI, sẽ rất quan trọng cho sự chuyển đổi cơ cấu công nghiệp của Việt Nam. Một số nguồn tin cho hay các công ty công nghệ cao như Google, Intel, SpaceX, Microsoft, Boeing đều đã đạt được những thỏa thuận quan trọng và đang lên kế hoạch chuyển tới Việt Nam sau khi đã nhận được những cam kết sơ bộ và đảm bảo từ chính phủ Việt Nam.
Mốc thời gian mà những công ty này truyền đến Việt Nam vẫn chưa được công bố chính xác, nhưng các nguồn tin cho hay nó có thể bắt đầu từ cuối quý 1 hoặc đầu quý 2 của năm 2004 và sẽ tạo ra một đợt bùng nổ đầu tư thứ tư vào Việt Nam, có thể kéo dài đến ít nhất năm 2028, với hàng chục tỷ đô la Mỹ sẽ được rót vào ngành công nghiệp, công nghệ cao của Việt Nam. Việc các công ty Hoa Kỳ chuyển sang Việt Nam là điều tất yếu khi quốc gia này đang hội tụ đầy đủ những yếu tố để đảm bảo cho các công ty có thể hoạt động dài hạn và có lợi nhuận lớn. Điều kiện chính trị của Việt Nam ổn định, nguồn nhân lực trẻ dồi dào, vị trí địa lý thuận lợi, gần Trung Quốc, tiện giao thương quốc tế. Đặc biệt, việc nâng cấp quan hệ với Hoa Kỳ đến mức cao nhất sẽ đảm bảo cho Việt Nam tránh được những rào cản thương mại, tránh được các lệnh trừng phạt của Hoa Kỳ, trong khi cuộc chiến công nghệ giữa Trung Quốc và Hoa Kỳ vẫn đang ngày càng quyết liệt. Tất nhiên, để đón được làn sóng đầu tư mới, Việt Nam sẽ phải chuẩn bị thật kỹ, đặc biệt về vấn đề nguồn nhân lực, nơi Việt Nam được cho là đang thiếu các chuyên viên hoặc những kỹ sư công nghệ cao. Sau chuyến thăm Hoa Kỳ, Thủ tướng Việt Nam đã chỉ đạo các cơ quan liên ngành khẩn trương đào tạo 30.000 đến 50.000 chuyên gia bán dẫn và các chuyên gia trong các lĩnh vực công nghệ khác, đồng thời với việc buộc phải áp dụng mức thuế tối thiểu quốc tế, dự kiến sẽ bắt đầu từ năm 2024. Việt Nam đang cân nhắc những chính sách mới để thu hút các công ty đa quốc gia và đang tăng tốc chuẩn bị chào đón các nhà đầu tư nước ngoài. Tất nhiên, để chờ xem liệu những nhà đầu tư mới vào Việt Nam có thành hiện thực hay không, thì Việt Nam cũng phải tỏ ra là họ đã sẵn sàng hay chưa.